Ban đêm ở một tòa tháp, có người nói, tỉnh táo lại đi, tên khốn. Ta chỉ mới bắt đầu thôi, đừng có mà ngất xỉu trước mặt ta. Dùng thêm huyết thanh lần nữa. Tổng cộng 461 giây, có vẻ lần này với huyết thanh mới, nó duy trì được lâu hơn một chút. Xét đến việc nó đã tạo ra kết quả như vậy, quả nhiên là vật thí nghiệm có tài thì khác biệt thật. Tháp ma pháp Bohemian, có một người đang bị trói bằng xích và những người xung quanh đang nhìn, bọn họ bàn tán. 461 giây sau khi dùng huyết thanh mạch pháp lực thứ 72, ta có thể nói rằng pháp trận đã được kích hoạt và phản ứng miễn dịch đã bị ức chế chứ. Tuyệt vời! Chúng ta sẽ dùng thêm huyết thanh mở rộng trí nhớ nữa. Trong tòa tháp ma thuật này, được mệnh danh là mạnh nhất đế chế, có ai đó hỏi, tại sao chứ? Tốt rồi, cưỡng chế kích phát huyết thanh. Người bị trói nghiến chặt răng, người đó cầu xin, dừng lại đi. Tôi van xin đấy, dừng lại đi. OG tháp chủ nói, ồn ào quá. Báo cáo cho tôi khi thí nghiệm kết thúc. Người khác trả lời rõ, tháp chủ ma thuật. Tại sao tôi, ngươi cảm thấy thế nào, Verden? Đây là lý do tại sao sinh lực và kiến thức của ngươi đang bị rút cạn trong phòng thí nghiệm bí mật. Cứ giả vờ thông minh như ngươi từng làm đi. Có một con kiến bò phía dưới, chà, ta đoán ngươi thậm chí còn không thể ngất đi trong tình trạng hiện tại. Này, ngươi có nghe ta nói không đó? Ngươi bị điếc à? Ngươi đang nhìn đi đâu đấy? Hả? Hắn đã thấy con kiến nhỏ phía dưới, cái gì? Đàn kiến thí nghiệm sổ lồng rồi, quản lý chúng cho cẩn thận đi. Mấy người không thể lo nổi chuyện đó sao? Xin lỗi, Weller. Tên đó đã dẫn lên con kiến, tên khốn này về cơ bản là một con côn trùng. Hắn không có lấy một chút ma lực để phá nổi dù chỉ một sợi xích. Vậy nên hoàn toàn không có phản ứng nào cả. Chà, đó là điều tốt cho chúng ta. Dù sao thì, cũng nhờ có hắn mà giờ chúng ta có một đối tượng thí nghiệm hạng S trong tay. Tại sao? Người bạn cùng hắn vào tháp ma thuật đã được tài trợ ra nước ngoài du học. Tôi thương hại Rovilin vì có một người bạn như hắn. Ha ha ha, cậu nói hoàn toàn đúng. Vì lý do gì? Ồ, tôi hiểu rồi. Mọi chuyện đang xảy ra ngay lúc này, cậu ấy nói, câm, tên kia nói. Hả? Ngươi đang làm nhảm cái gì đấy? Cậu ấy tức giận hét. Câm mồm lại ngay. Mấy tên khốn. Cậu ấy nhớ lại, tất cả là vì tôi yếu kém. Tất cả những chuyện này bắt đầu từ 15 năm trước. Tôi lớn lên trong trại trẻ mồ côi vì không có cha mẹ. Điều tôi mong muốn là trở thành một pháp sư phi thường. Cuối cùng, tôi vào tháp ma thuật với tư cách là một công nhân bình thường để học ma thuật. Nhưng dù có cố gắng đến đâu, tôi vẫn không thể trở thành một pháp sư. Tất cả là vì giới hạn tăng trưởng, bậc 1. Đó là bài kiểm tra tương thích pháp sư mà tôi làm khi mới 7 tuổi. Điều đó về cơ bản có nghĩa là tôi không thể trở thành một pháp sư. Vô tài. Đó thực chất là bản án tử hình đối với tôi, kẻ mà giấc mơ từ lâu đã là trở thành một pháp sư. Nhưng dù vậy, tôi không thể từ bỏ. Vì giấc mơ duy nhất của tôi là trở thành một pháp sư, tôi lén lút nhìn trộm những cuốn sách phép thuật bị bỏ lại trong các căn phòng khi làm công việc lặt vặt ở tháp ma thuật. Tôi cũng đã học được cốt lõi của rất nhiều cuốn sách được tìm thấy trong thư viện của tháp ma thuật. Dù tôi không có nhiều ma lực, nhưng tôi tự tin khi nói đến trí thông minh. Vài năm trôi qua, Verden, cậu là một thiên tài. Và cuối cùng tôi đã trở thành một nhà nghiên cứu của tháp ma thuật. Khoan đã, không, cậu còn hơn cả một thiên tài. Làm sao một nhà nghiên cứu bình thường có thể nghĩ ra điều này chứ? Điều này là thứ mà toàn bộ tháp ma thuật, thậm chí cả tháp chủ ma thuật Banrock, cũng sẽ công nhận. Chính lúc đó, tôi đã nhận ra một sự thật mà đến cả bản thân cũng chưa từng biết đến. Trí tuệ của tôi không chỉ đơn thuần là tài năng, nó thuộc về một đẳng cấp độ thiên tài. Cảm ơn cậu, Lucas. Tôi cần phải chứng minh luận án này trước khi nó được trình bày. Nhờ, cái gì? Khoan đã. Vậy tôi là người đầu tiên mà cậu cho xem cái này à? Cậu chưa cho ai khác xem ư? Ồ, chưa. Cậu là người duy nhất tôi chia sẻ chuyện này. Thật vậy sao, Lucas, nhà nghiên cứu duy nhất mà tôi thân thiết, cuối cùng đã công nhận tôi. Có lẽ giờ đây tôi sẽ có thể ở lại tháp ma thuật không phải với tư cách là một người lao động chân tay mà là một học giả ma thuật. Tôi vốn ngỡ như thế, cho đến khi cậu ta trình bày luận án của tôi như thể đó là của cậu ta. Đến khi tôi phát giác thì đã quá muộn, luận thuyết ấy đã được dâng thẳng lên cho tháp chủ. Cậu ấy đã đi giải thích với tháp chủ. Làm ơn. Ngài phải tin tôi, luận án đó là của tôi. Nó đã biến mất vào ngày trước khi nó được trình bày, sau đó Lucas đã nộp nó dưới tên của cậu ta. Vậy là ngươi nói ngươi là tác giả của thuyết liên duyên đa chiều. Nếu là tháp chủ ma thuật Bohemian đáng kính, Banrock Bessias, chắc chắn ông ta sẽ không bỏ qua chuyện này. Vâng, tháp chủ. Nếu ngài cho phép, tôi sẽ giải thích mọi thứ từ đầu. Thật đáng ngạc nhiên. Ta không hề hay biết lại có một tài năng như vậy trong số các nhà nghiên cứu bình thường, giá như ngày hôm đó tôi không đến gặp tháp chủ.
OG ấy cười với vẻ nham hiểm và nói, 2 ngày nữa, khi trăng bị che khuất, hãy đến phòng thí nghiệm của ta. Nếu khi đó tôi đã bỏ trốn khỏi tháp, cậu ấy bị ném vào phòng giam, liệu tôi có thể sống một cuộc đời bình thường trong 7 năm tiếp theo không? Đó là cách tôi bị cưỡng bức giam cầm trong phòng thí nghiệm của tháp chủ. Tên khốn đáng nguyền rủa, lúc nào cũng chống đối vô ích. Ngày mai, ta sẽ tăng cường độ thí nghiệm lên. Hãy chờ đi. Ban ngày tôi trở thành lao công, ban đêm lại thành vật thí nghiệm. Tôi được yêu cầu vẽ ma pháp trận để kiểm chứng lý thuyết trong luận văn của mình, rồi tự dùng huyết thanh vào tĩnh mạch và quan sát phản ứng trên chính cơ thể. Chế tạo một loại dược phẩm mới và chứng minh hiệu quả của nó, và cống hiến cả đời mình cho tháp ma thuật. Ngay cả khi ta cố gắng tiết lộ sự thật, cũng không ai tin tôi. Tất cả những gì tôi nhận lại là những lời đe dọa từ tháp chủ rằng sẽ trừ khử hết những người tôi quan tâm. Tất cả đã chấm hết, còn có thể làm được gì nữa đây? Cậu ấy nhớ lại, qua đây, Verdun. Này, lối này. Verdun, nhanh lên, chờ tôi với, Rovilin, cái gì thế này? Này, tên tạp vụ kia, nhanh tay lên. Tôi hiểu rồi, pháp sư, tuổi thơ của tôi. Verdun, chúng ta hãy cùng nhau trở thành những pháp sư vĩ đại đi. Hứa đấy nhé. Ừ, giá như tiềm năng phát triển của tôi cao hơn một chút thì mọi chuyện có khác đi không? Thừa nhận đi, tất cả đã kết thúc rồi, lại là âm thanh này. Mình nghe thấy nó mỗi khi bị thí nghiệm, mình không biết nữa. Mình không còn chút sức lực nào cả. Có lẽ, biến mất đi sẽ tốt hơn, có một giọng nói hỏi, thật sao, nhưng đó đâu phải là cảm xúc thật của ngươi, phải không? Vẫn chưa đâu, nó vẫn chưa kết thúc, phải không? Vì thù hận và sinh tồn, hãy kiên cường, nghiến răng và chịu đựng hết lần này đến lần khác. Rồi ngươi sẽ được tái sinh. Để ngươi sẽ không bao giờ bị trà đạp nữa. Để ngươi có thể nắm giữ sức mạnh vĩ đại, ngươi sẽ vượt qua giới hạn của mình. Cậu ấy nắm chặt tay lại quyết tâm nói, đúng vậy, vẫn chưa kết thúc đâu. Dưới sàn xuất hiện những vòng tròn ma pháp và ký tự. Mình phải mài cho sắc lưỡi gươm báo thù. Thứ mình đã âm thầm rèn giũa suốt 7 năm qua, dồn hết tất cả những gì mình có cho đến khi nó hoàn thiện. Nếu mình có thể giải quyết được vấn đề cuối cùng mà mình không thể giải quyết được. Cậu ấy vẫn đang vẽ, đối diện với một sức mạnh tu lớn hơn, chỉ có một cái đầu thông minh hơn người khác là chưa đủ. Nếu đúng là như vậy, thì tôi chỉ cần bất chấp số phận của mình. Tôi sẽ định nghĩa lại khuôn khổ lý thuyết và hoàn thành một phương pháp tái tạo cơ thể chưa từng thấy. Lý thuyết nghịch thiên. Cậu ấy đập mạnh cục đá xuống. Ngày mai, tôi sẽ phá vỡ giới hạn của mình. Học thuyết được mong đợi từ lâu về thiên định, điều sẽ cho phép mình tái tạo cơ thể, cuối cùng cũng được hoàn thành chỉ khi mình chấp nhận hy sinh. Cậu ấy nhặt áo lên. Giờ, những gì còn lại để cải tiến học thuyết là tạo tác đó có thể cho phép mình niệm ma pháp một lần. Kể cả nếu cơ thể không có ma pháp này của mình tấn vỡ trong quá trình này, chiều ngày mai, mình sẽ có lại sự tự do. Đêm dài đã qua, và cuối cùng, ngày tôi thực hiện kế hoạch của mình đã đến. Có người dùng chìa khóa mở của phòng, và đẩy cửa đi vào. Này, rác rưởi. Tới lúc dọn dẹp phòng giả kim rồi. Đừng chỉ đứng đó. Đi lau sạch vết thương và băng bó vết cắt đi. Ngươi rên gì chỉ vì một chút thử nghiệm sao, thật đáng thương. Lễ hội sắp tới rồi, nên đừng nghĩ tới việc lười biếng. Cậu ấy vẫn im không nói gì, ngươi có nghe không vậy? Trả lời đi. Vâng. Cậu ấy dọn dẹp những vận dụng, có người hỏi, cậu dọn dẹp một mình à? Cậu ấy bất ngờ quay lại, Rovilin. Điều gì đem cậu tới đây thế? Rovilin nói, tôi tới tạm biệt một người bạn trước khi đi. Cậu ấy cười và nói, ô, đúng rồi. Cậu nói cậu sẽ đi học ở thành phố ma thuật, Virente. Đó là đặc quyền chỉ dành cho những tài năng xuất chúng nhất của tòa tháp. Chúc mừng, tôi mong nó sẽ suôn sẻ. Rovilin đưa tay ra và nói, Verdun, đề nghị của tôi vẫn còn. Cùng tôi tới Virente đi. Không giống như nơi này, cậu sẽ không phải làm việc với những tên ngốc ngạo mạn coi thường cậu. Cậu có thể tìm được cơ hội mới để học tập ở thành phố ma thuật. Và cũng, cô ấy đỏ mặt quay qua chỗ khác. Này, đừng hiểu nhầm. Tôi chỉ muốn có người để trò chuyện thôi. Verdun cười và nói, Rovilin, tôi sẽ ở đây. Cô ấy im lặng một lát rồi nói, tôi sẽ viết thư cho cậu. Rovilin đã lên xe ngựa và rời đi. Verdun nhìn theo chiếc xe. Rovilin, cậu không biết gì cả. Cậu không biết chuyện gì đang diễn ra ở đây. Mau đi theo ta. Cậu còn không biết tôi nhắm tới điều gì trong suốt thời gian qua, nhưng tôi vẫn biết ơn một điều, Verdun đang được dẫn đi. Rằng cậu sẽ không vướng vào kế hoạch của tôi. Lễ hội ma thuật. Một trong những ngày lễ được công nhận rộng rãi, kỷ niệm việc xây dựng tòa tháp ma thuật đầu tiên và chúc mừng sự phục hưng của ma pháp. Đây là ngày bận bịu nhất của tòa tháp. Một khi lễ hội ma thuật bắt đầu, các pháp sư hàng đầu đều đi đến các thành phố lớn, chỉ để lại các pháp sư cấp thấp phía sau. Có người gõ cửa,
VRDAN đây. Vào đi. Người đang ngồi hỏi. Ngươi tới giờ này làm gì thế? Nếu không phải chuyện quan trọng, ta sẽ đánh ngươi. Verdun nói. Tháp chủ nói tôi tới dọn dẹp phòng kho báu. Cậu ấy đặt chén trà xuống. Tên kia nói. Chậc, thế thì lẽ ra ngươi đã xin phép trước rồi. Ngươi còn không nghĩ tới chuyện đó à? Thằng ngu thảm hại. Hắn vừa uống trà và chỉ về phía sau lưng. Vào đi, nhưng đừng có làm sức hay làm mất thứ gì đấy. Vâng, quản kho. Cậu ấy đã đẩy cửa vào và đóng lại. Verdun đặt tên lên quả cầu. Tốt, mình đã kích hoạt tạo tác chặn âm thanh, bắt đầu thôi. Cậu ấy đi xuống cầu thang, đã dừng lại. Phía trước là quyền trượng được bảo vệ. Mạch thứ hai, tạo tác nhân tạo mà tháp chủ phải đổ rất nhiều tiền để tạo ra. Nó cho phép một pháp sư niệm tam chú và tạm thời thức tỉnh tài năng tiềm ẩn của người dùng. Để thực hiện kế hoạch, mình cần cái trượng này. Và để lấy nó, mình phải vô hiệu vòng tròn ma pháp bảo vệ. Nó là một thần chú cấp 7, được chính tháp chủ tạo ra. Cậu ấy đưa tay tới, mình đã dành 7 năm qua để học cách vô hiệu hóa nó. Tháp chủ, vòng tròn ma pháp mà ông tự hào, tôi sẽ tự mình phá hủy nó. Chuyển cảnh tới nơi có rất nhiều chai rượu. Chết tiệt, có hai người đang uống rượu và nói. Người khác thì ở ngoài tận hưởng lễ hội, nhưng chúng ta thì phải bảo vệ nguồn năng lượng. Chà, chẳng làm được gì, dù sao thì chúng ta đã rút phải cây thăm ngắn nhất rồi. Đó là lý do tôi đang chấp nhận đây. Nếu dựa vào kỹ năng, thì rõ ràng tôi sẽ là người được chọn rồi. HM, có người đang đi vào. Cái quái, Verdun, đúng không? Đúng lúc lắm. Đi lấy thêm rượu cho bọn ta đi. Cậu ấy quay người lại, hai người kia vẫn đang nói chuyện. Một khi tôi trở thành tháp chủ, thì tôi sẽ không uống thứ rẻ tiền này nữa. Anh nghĩ vị trí tháp chủ dễ lấy à? Verdun cầm quyền trượng của tháp chủ. Nếu bằng cách nào đó anh trở thành tháp chủ, tôi sẽ bao một chầu. Được, tôi nhớ rồi đó. Tôi chắc chắn sẽ trở thành tháp chủ. Bất ngờ có đòn tấn công trúng vào người vừa kêu Verdun lấy rượu và khiến người kia bất ngờ. Người nói, gì vậy? Người đang làm gì thế? Verdun đang chỉ về phía người kia, VRDAN. Người điên rồi à? Verdun nói, tôi không mong chờ một phản ứng như thế. Tên đó cũng lấy quyền trượng ra và nói, sao một tên thấp kém dám hãm hại pháp sư chứ? Để ta chữa cho cái não hỏng của ngươi trước. Nếu ngươi đỡ được thần chú này, ma pháp cấp 3, sóng chiều. Verdun nói, ma pháp cấp 3. Địa thương, đòn tấn của Verdun mạnh hơn tên kia, khiến hắn bất ngờ, do phản ứng không kịp nên đã bị dính đòn. Làm thế nào một kẻ như ngươi, một tên cấp 1 tầm thường, lại dùng được ma pháp? Verdun nói, sao thế, ngươi bất ngờ vì một mẫu vật thấp kém lại dùng được ma pháp ư? Cậu ấy chỉ quyền trượng về phía hắn ta, đây là hậu quả của việc chơi đùa người khác quá nhiều đấy. Cả ngươi và tòa tháp. Cậu ấy nhìn về phía trước, đây là lần đầu mình nhìn gần như vậy. Một thứ có hình dạng như trái tim là nguồn năng lượng của ma tháp. Cậu ấy cởi áo xuống lộ ra những dấu ấn ma pháp. Mất 7 năm để tới được đây. Giờ, dùng mana từ nguồn năng lượng, mình sẽ khởi tạo thiên định. Nếu mình thất bại, không biết chuyện gì sẽ xảy ra với mình nữa. Nhưng, nếu mình không thử, thì sẽ không biết được. Cậu ấy cầm cây trượng và đặt mạnh xuống đất, hiện ra vòng tròn ma pháp, tái tạo cơ thể. Thiên định. Nguồn năng đó phát sáng lên và thẳng lên trời, từ xa cũng thấy, người trong xe nói, năng lượng ma pháp khổng lồ này đến từ nguồn năng lượng. Nghĩa là, ai đó đã đột nhập vào ma tháp của mình.